cháu ơi. Cháu bảo xe của cháu hỏng để đâu ấy? À vâng. Cô đến nửa đường rồi. Ừ. Vâng vâng. Thế cô lên xem nào.
mình có lá côn không? Lá côn hoa mai 6 tấn này. Vâng, vâng. Thế chưa anh xin lên cho em nhé. Em ở Tân Mỹ. Thế nhá. Bao nhiêu ấy? 2 triệu. Giờ cô có tiền mà cô chuyển khoản nhé. Em nhận về. Em nhé. Em nhận về này. Nào uống nước ha.
Cháu không có sao điều kiện cháu. Rồi.
เออ